Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với chương trình hôm nay. Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu về các dấu hiệu quan trọng của đột quỵ mà ai cũng cần phải biết. Đột quỵ là một tình trạng y tế nghiêm trọng và việc nhận biết sớm các dấu hiệu có thể cứu sống nhiều người. Đột quỵ có thể xảy ra bất ngờ và đe dọa tính mạng nếu không được nhận biết và cấp cứu kịp thời. Chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những triệu chứng chính và cách xử lý khi gặp tình huống này. Hãy cùng bắt đầu hành trình tìm hiểu và bảo vệ sức khỏe của bạn và người thân. Dấu hiệu thường gặp của đột quỵ, FAST method, F, face, math. Nếu một bên mặt của bạn đột ngột bị tê liệt hoặc không thể cứa đều hai bên, đó có thể là dấu hiệu của đột quỵ. Đột quỵ thường làm cho một bên mặt bị yếu đi hoặc tê liệt, khiến bạn không thể cứa đều hai bên. Hãy chú ý đến những thay đổi nhỏ nhất trên khuôn mặt của bạn, vì chúng có thể là dấu hiệu đầu tiên của một vấn đề nghiêm trọng. Arms, cánh tay. Nếu bạn không thể nâng đều hai cánh tay, hoặc một cánh tay bị yếu đi, hãy coi chừng, đó cũng có thể là dấu hiệu. Đột quỵ có thể làm cho một cánh tay của bạn trở nên yếu đi hoặc không thể nâng lên được. Hãy thử nâng cả hai cánh tay lên cùng một lúc. Nếu một cánh tay rơi xuống hoặc không thể nâng lên, đó là một dấu hiệu cảnh báo. S. Speech, lời nói. Nếu lời nói của bạn trở nên khó khăn, không rõ ràng hoặc bạn không thể nói được, đây là một dấu hiệu nghiêm trọng của đột quỵ. Đột quỵ có thể ảnh hưởng đến khả năng nói của bạn, làm cho lời nói trở nên lắp bắp hoặc không rõ ràng. Nếu bạn hoặc người thân gặp khó khăn trong việc nói hoặc hiểu lời nói, hãy coi chừng, đó có thể là dấu hiệu của đột quỵ. T. Time, thời gian. Khi bạn thấy bất kỳ dấu hiệu nào trên, hãy hành động nhanh chóng. Gọi ngay 911 hoặc dịch vụ cấp cứu gần nhất. Thời gian là yếu tố quyết định khi cứu sống người bị đột quỵ. Đừng chần chừ, mỗi giây phút đều quý giá. Hãy nhớ rằng, hành động nhanh chóng có thể cứu sống và giảm thiểu tổn thương não. Hãy luôn sẵn sàng và biết cách nhận diện các dấu hiệu của đột quỵ để bảo vệ bản thân và những người xung quanh. Các triệu chứng khác của đột quỵ. Một trong những triệu chứng khác của đột quỵ là mất thăng bằng hoặc khó đi đứng. Điều này có thể xảy ra đột ngột và khiến người bệnh cảm thấy như họ không thể kiểm soát được cơ thể mình. Mất thị lực ở một hoặc cả hai mắt cũng là một dấu hiệu cảnh báo quan trọng. Người bệnh có thể thấy mờ hoặc thậm chí mất hoàn toàn khả năng nhìn trong một khoảng thời gian ngắn. Đau đầu dữ dội không rõ nguyên nhân là một triệu chứng khác cần lưu ý. Cơn đau này thường xuất hiện đột ngột và có thể rất nghiêm trọng, khiến người bệnh cảm thấy vô cùng khó chịu. Chóng mặt hoặc cảm giác yếu ớt cũng là những triệu chứng phổ biến của đột quỵ. Người bệnh có thể cảm thấy như họ sắp ngất hoặc không thể đứng vững. Ngoài các dấu hiệu của phương pháp FAST, bạn cũng nên chú ý đến các triệu chứng khác như mất thăng bằng, mất thị lực đột ngột, đau đầu dữ dội hoặc chóng mặt bất thường. Những triệu chứng này có thể xuất hiện một cách bất ngờ và cần được xử lý kịp thời để giảm thiểu nguy cơ tổn thương não. Đột quỵ là tình trạng khẩn cấp. Nếu bạn hoặc ai đó gặp phải các triệu chứng này, đừng chần chừ. Hãy gọi ngay cấp cứu và đến bệnh viện nhanh nhất có thể. Hãy nhớ nhận biết sớm, hành động nhanh và bạn có thể cứu sống một mạng người. Hãy chia sẻ video này để giúp nhiều người hơn hiểu về các dấu hiệu của đột quỵ. Cảm ơn đã xem. Hãy bấm đăng ký và like để cập nhật thêm nhiều video hữu ích. This video will raise awareness about stroke symptoms and emphasize the importance of immediate action.